thức nhập cảnh Việt Nam cho người nước ngoài. Tết đến, xuân về, không khí Tết ngập tràn khắp Việt Nam. Đây là thời điểm những người Việt Nam xa quê hương mong muốn để trở về sum họp, và cũng là thời điểm người nước ngoài mong muốn đến Việt Nam để tham quan và trải nghiệm văn hóa Tết cổ truyền Việt Nam. Vậy nếu bạn đang tìm hiểu về phương thức nhập cảnh Việt Nam cho người nước ngoài tại thời điểm này, vậy thì chọn phương án nào là hợp lý nhất? E-visa, công bằng nhập cảnh hay là miễn thị thực? Xin chào mọi người, mình là Ngân và chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của Tân Văn Lan Travel. Trong video này thì Tân Văn Lan sẽ giúp bạn tìm hiểu về từng loại visa và phương thức nhập cảnh vào Việt Nam cho đúng đối tượng theo từng loại để bạn có thể chọn phù hợp nhất cho chuyến đi của mình. Hãy cùng bắt đầu nha! Hiện tại, người nước ngoài muốn nhập cảnh Việt Nam thì có thể xin visa theo các phương thức sau. Đầu tiên thì phải kể đến loại thị thực e-visa. Đó là một loại thị thực điện tử và rất là phổ biến và tiện lợi cho những ai muốn đến Việt Nam trong khoảng thời gian ngắn hạn. Từ ngày 15 tháng 8 năm 2023 thì Việt Nam chính thức áp dụng e-visa cho tất cả công dân trên toàn bộ quốc gia. Vậy thì điều này đồng nghĩa với việc bất kỳ người nước ngoài ở quốc gia nào có hộ chiếu phổ thông thì có thể xin trực tuyến và không cần đến đại sứ quán nữa. Với loại thị thực này thì người nước ngoài có thể lưu trú tại Việt Nam tối đa 90 ngày với nhiều mục đích khác nhau. Thứ nhất là du lịch, công tác, tham khảo thị trường hoặc là thăm thân. Điểm đặc biệt của loại visa này đó là bạn không cần phải nộp hồ sơ trực tiếp mà chỉ cần nhấn vào link web trực tiếp của Cục Quản lý xuất nhập cảnh để nộp hồ sơ online, điền thông tin cơ bản của cá nhân, sau đó thanh toán phí từ 25 cho đến 50 đô cho mỗi hồ sơ và ngày xử lý sẽ là từ 3 cho đến 5 ngày làm việc. Tuy nhiên thì đối với một số quốc gia có tình hình chính trị và tôn giáo bất ổn như là Iran và Bangladesh thì cái việc xin e-visa điện tử nó sẽ khó khăn trong việc xét duyệt hơn. Vậy thì nếu trong trường hợp này hồ sơ khó xét duyệt quá thì bạn sẽ cần có một công ty tại Việt Nam để giúp bạn có thể xin hồ sơ visa thành công nhé. Nếu bạn cần lưu trú tại Việt Nam lâu hơn 90 ngày với mục đích đa dạng hơn như là lao động hoặc là đầu tư thì bạn có thể tham khảo công văn nhập cảnh. Công văn nhập cảnh Việt Nam là một thư chấp thuận từ cơ quan quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam xét duyệt cho tổ chức cá nhân bảo lãnh người nước ngoài. Để xin công văn nhập cảnh này thì bạn, cá nhân người nước ngoài, cần phải có tổ chức doanh nghiệp tại Việt Nam để đứng ra làm hồ sơ xin bảo lãnh. Người bảo lãnh sẽ nộp hồ sơ tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh của Việt Nam. Sau khi có kết quả của công văn nhập cảnh thì bạn có thể nhận và dán visa tại sân bay hoặc là đại sứ quán Việt Nam ở nước của bạn. Loại visa này sẽ phù hợp với nhiều mục đích như là du lịch, lao động, công tác, làm việc. Điểm mạnh của công văn nhập cảnh đó là thời gian lưu trú dài hơn và linh hoạt hơn e-visa. Ngoài những trường hợp phải xin visa nhập cảnh thì chắc chắn cũng sẽ có những trường hợp không cần xin visa vẫn có thể nhập cảnh được. Nếu người nước ngoài đã có thẻ tạm trú do cơ quan quản lý xuất nhập cảnh của Việt Nam cấp thì người nước ngoài này có thể dùng thẻ tạm trú để nhập cảnh, xuất cảnh và lưu trú tại Việt Nam thay thế cho visa. Thẻ tạm trú là gì? Đây là giấy phép cho người nước ngoài tạm trú dài hạn tại Việt Nam do Cục Quản lý xuất nhập cảnh cấp cho người nước ngoài. Thì mỗi lần xuất cảnh nhập cảnh vào Việt Nam trong khoảng thời gian thẻ còn hiệu lực sẽ không cần xin visa. Thẻ sẽ có thời hạn từ 1 cho đến 5 năm và bạn sẽ được lưu trú dài hạn và không cần xuất cảnh trong suốt khoảng thời gian mà thẻ còn hiệu lực nha. Đối tượng cấp thẻ tạm trú: người lao động nước ngoài có giấy phép lao động hợp lệ, nhà đầu tư hoặc người đại diện pháp luật của doanh nghiệp tại Việt Nam, thân nhân của công dân Việt Nam, vợ, chồng, con. Thẻ tạm trú giúp cho người nước ngoài sinh sống và làm việc lâu dài tại Việt Nam một cách hợp pháp và dài hạn, giúp tiết kiệm thời gian và công sức khi làm các thủ tục visa thường xuyên. Một lựa chọn đặc biệt khác dành cho người Việt Nam định cư ở nước ngoài hoặc là người nước ngoài là thân nhân của công dân Việt Nam đó chính là miễn thị thực 5 năm. Miễn thị thực 5 năm được cấp cho người Việt Nam
ở nước ngoài, hoặc là người nước ngoài có mối quan hệ gia đình thân nhân như là vợ chồng, con cái, hoặc là có bố mẹ là người Việt Nam bảo lãnh. Đây là một loại giấy phép đặc biệt, nó có thời hạn lên đến 5 năm và mỗi lần nhập cảnh vào Việt Nam thì thời gian tạm trú của bạn sẽ là 6 tháng, là một lựa chọn phù hợp cho người nước ngoài để có thể lưu trú linh hoạt và di chuyển thường xuyên giữa các quốc gia mà họ sinh sống. Tuy nhiên, nếu bạn muốn ở Việt Nam thời hạn lâu hơn 6 tháng thì bạn sẽ có 2 phương án để gia hạn. Thứ nhất, đó là làm thủ tục xuất cảnh sang một nước thứ ba và sau đó quay lại Việt Nam để lấy thêm một mộc nhập cảnh 6 tháng nữa. Thứ hai là bạn có thể liên hệ lên Cục Quản lý xuất nhập cảnh để xin gia hạn thị thực nha. Tất tần tật thông tin về miễn thị thực 5 năm thì Tân Văn Lan đã làm video clip chi tiết ở đây, các bạn có thể tham khảo nha. Người nước ngoài thuộc các trường hợp miễn thị thực thì cũng không cần xin visa Việt Nam. Việt Nam có chính sách miễn visa đơn phương và song phương đối với một số quốc gia. Vậy thì công dân của các quốc gia này khi nhập cảnh qua Việt Nam sẽ không cần xin visa trong một khoảng thời gian nhất định. Miễn thị thực đơn phương. Việt Nam miễn thị thực đơn phương cho công dân của 13 quốc gia, bao gồm Hàn Quốc, Nhật Bản, Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha và Ý. Công dân của những quốc gia này có thể nhập cảnh Việt Nam mà không cần xin visa trước, với thời hạn lưu trú tối đa là 45 ngày. Miễn thị thực song phương. Việt Nam cũng có chính sách miễn thị thực song phương với một số nước trong khu vực Đông Nam Á như Thái Lan, Singapore, Malaysia, Philippines, Indonesia. Với những nước này, trong thời gian lưu trú được miễn thường là từ 14 cho đến 30 ngày, tùy quốc gia. Đặc biệt, khách du lịch quốc tế khi đến đảo Phú Quốc không cần xin visa nếu thời hạn tạm trú không quá 30 ngày, áp dụng cho tất cả các quốc tịch. Đặc biệt là du khách phải bay thẳng đến Phú Quốc từ nước ngoài hoặc là sẽ quá cảnh tại các cửa khẩu quốc tế ở Việt Nam. Một số lưu ý quan trọng khi nhập cảnh. Ngoài việc lựa chọn hình thức và visa nhập cảnh Việt Nam phù hợp thì bạn cũng cần phải lưu ý một số điều dưới đây để có thể nhập cảnh Việt Nam một cách suôn sẻ nha. 1. Kiểm tra visa và hộ chiếu. Hộ chiếu cần còn giá trị sử dụng khi nhập cảnh. Nếu có visa, hãy chắc chắn rằng visa của bạn đã được cấp đúng loại và còn hạn. 2. Tuân thủ quy định về hàng hóa. Không mang theo hàng hóa cấm hoặc số lượng vượt mức cho phép như vật phẩm có giá trị văn hóa mà chưa được khai báo hoặc cho phép. 3. Kiểm tra quy định về tiền mặt. Số tiền mặt tối đa bạn được phép mang vào hoặc ra khỏi Việt Nam mà không phải khai báo là không quá 15 triệu đồng hoặc 5.000 USD hoặc tương đương. Nếu mang nhiều hơn, bạn cần phải khai báo với hải quan. 4. Cẩn thận với thời gian lưu trú. Chú ý về thời gian lưu trú trong visa của bạn để tránh quá hạn. Nếu muốn kéo dài thời gian ở lại, bạn cần phải làm thủ tục gia hạn visa theo quy định. Nắm rõ các lưu ý trên để bạn có thể nhập cảnh Việt Nam một cách suôn sẻ và có thể tránh những rắc rối không mong muốn nha. Trong những dịp lễ Tết, lượng khách nhập cảnh vào Việt Nam rất lớn và việc làm thủ tục xin visa sẽ bị quá tải và bạn sẽ mất rất nhiều thời gian. Nếu bạn muốn tiết kiệm thời gian và trải nghiệm sự thoải mái tối đa khi làm thủ tục nhập cảnh, bạn có thể tham khảo dịch vụ Fast Track đón tiễn VIP tại sân bay của Tân Văn Lan. Với dịch vụ này, bạn sẽ được nhân viên hỗ trợ sau khi máy bay vừa hạ cánh. Nhân viên sẽ cầm bản tin và đón bạn tại nhà ga, hướng dẫn qua các khu vực cửa khẩu, an ninh hải quan và đưa bạn vào làm thủ tục nhập cảnh với làn ưu tiên. Không phải chờ đợi hàng giờ, chỉ cần sau từ 5 đến 10 phút là bạn sẽ hoàn thành xong thủ tục nhập cảnh và sẵn sàng di chuyển. Nếu bạn cần tư vấn chi tiết hơn về dịch vụ Fast Track đón và tiễn VIP tại sân bay thì hãy để lại bình luận ở bên dưới hoặc có thể liên hệ qua hotline 0867 877725 để được hỗ trợ nhé. Cuối cùng, việc lựa chọn phương án nhập cảnh phù hợp sẽ giúp bạn tiết kiệm được công sức, thời gian và những rắc rối không mong muốn. Nếu bạn có thêm câu hỏi nào về thủ tục nhập cảnh Việt Nam cho người nước ngoài thì hãy liên hệ ngay qua hotline 0867 877725. Tân Văn Lan luôn sẵn sàng hỗ trợ bạn.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video hữu ích nào về thủ tục visa nhập cảnh cho người nước ngoài nha.